Có những sai lầm trong đời khiến ta dây dứt mãi, nhưng bạn có biết gánh nặng của quá khứ không đáng để mang vào tương lai. Đời người ngắn ngủi, hãy để những nỗi đau cũ nằm lại nơi thuộc về nó và mạnh mẽ bước về phía trước. Đây là cách sống trọn vẹn mà bạn cần biết. Con người, trong hành trình sống, thường gặp phải những nghịch lý kỳ lạ. Bạn có thể dành cả đời để làm vô số việc tốt, nhưng không mấy ai nhớ đến bạn vì điều đó. Thế nhưng, chỉ một lần bạn mắc sai lầm, mọi hành động, lời nói, thậm chí cả hơi thở của bạn cũng sẽ bị mang ra soi xét, bàn luận. Vì vậy, làm người, hãy học cách buông bỏ những áp lực đến từ sự đánh giá của người khác. Cuộc sống vốn dĩ không phải để làm hài lòng tất cả, mà là để sống sao cho ý nghĩa, để khi nghĩ về mình hôm nay, bạn không cảm thấy hổ thẹn. Thời gian là một con đường một chiều, đã đi qua rồi thì chẳng bao giờ quay lại được. Cuộc đời này có lẽ ngắn ngủi hơn ta tưởng, nên hãy dành thời gian để bước về phía trước, thay vì quay đầu nuối tiếc những gì đã qua. Khi đã đưa ra lựa chọn, hãy chấp nhận và đừng hối tiếc. Đời người vốn dĩ đơn giản hơn chúng ta nghĩ, chỉ cần sống chân thành, nghĩ thiện lành, thì mọi chuyện sẽ nhẹ nhàng hơn nhiều. Nhưng con người lại thường mâu thuẫn trong chính tâm tư của mình. Chúng ta khao khát sự cảm thông từ người khác, nhưng đồng thời lại sợ họ nhìn thấu những yếu đuối của mình. Có những chuyện trong cuộc sống, càng nghĩ nhiều lại càng đau đầu, nhưng khi đã thông suốt thì lòng lại cảm thấy trĩu nặng. Thật ra, trên đời này, người thực sự kiên nhẫn chờ đợi bạn sẽ luôn ở lại, dù thời gian có dài bao nhiêu. Ngược lại, những người vô tình, chỉ vừa quay lưng đã vội nắm lấy một bàn tay khác. Thế giới rộng lớn đầy người nhìn bạn cười, nhưng những người thực sự để bạn trong lòng lại chẳng có bao nhiêu. Nếu bạn đã từng bị tổn thương trong quá khứ, hãy để mọi nỗi đau ở lại nơi thuộc về nó. Gánh nặng của quá khứ không đáng để bạn mang vào tương lai, bởi nó sẽ chỉ làm bạn mỏi mệt thêm. Những gì đã chết đi, hãy để nó ra đi mãi mãi. Những kỳ vọng quá lớn lao cũng không nên giữ lấy, vì chính sự kỳ vọng đó đôi khi lại khiến ta thất vọng nhiều hơn. Trưởng thành là một hành trình mà ai cũng phải trải qua, nhưng nó không chỉ gói gọn trong những gì ta đạt được, mà còn chất chứa những gì ta phải đánh đổi. Đôi khi, trên con đường ấy, bạn sẽ nhận ra có những đoạn chỉ có thể bước đi một mình, chịu đựng mọi khó khăn, gian khổ mà không thể sẻ chia cùng bất kỳ ai. Nhưng chính trong những khoảnh khắc cô đơn đó, bạn học được cách trân trọng từng phút giây hiện tại, vì chúng ta chỉ có một đời để sống. Hãy thôi đuổi theo những ảo vọng xa xôi, đừng lo nghĩ về chuyện đã qua hay mơ mộng về những điều chưa tới. Bình an thực sự nằm ở giây phút này, ở hiện tại mà bạn đang sống. Nhiều người nghĩ rằng những điều phiền phức thật đáng ghét, nhưng thực ra, phiền phức đôi khi lại là minh chứng của sự quan tâm. Khi con cháu không còn làm phiền bạn nữa, có lẽ chúng đã trưởng thành và rời xa vòng tay bạn. Khi cha mẹ không còn làm phiền bạn nữa, rất có thể họ đã không còn trên đời này. Khi người yêu không còn làm phiền, có lẽ họ đã tìm được một người khác thay thế bạn. Khi bạn bè không còn hỏi han, phần lớn là do giữa các bạn đã có một khoảng cách nào đó mà chẳng ai muốn thừa nhận. Cuộc sống thật kỳ lạ, chúng ta cần đến nhau không chỉ để chia sẻ niềm vui, mà còn để cùng nhau vượt qua những khó khăn. Nhờ những lúc qua lại giúp đỡ, ta mới nhận ra giá trị thật sự của sự gắn kết, của tình người. Chính những trải nghiệm ấy giúp chúng ta trưởng thành, mở mang tri thức và sống ý nghĩa hơn. Vì vậy, hãy biết trân trọng những người từng làm phiền bạn và đừng quên cảm ơn họ vì đã tìm đến bạn khi họ cần. Giá trị của mối quan hệ không nằm ở số lượng, mà ở chất lượng. Khi khó khăn, bạn sẽ nhận ra ai thực sự đứng về phía mình. Những người thường cùng bạn cười đùa, chưa chắc đã sẵn lòng giúp đỡ khi bạn cần. Tình bạn, tình yêu hay tình thân đều được thử thách qua những lúc gian nan. Một chiếc bánh, nếu bạn chia đôi cho người khác, đó là tình bạn. Nếu bạn nhường hết, đó là tình yêu. Nếu bạn dành trọn cho người đó, đó là tình mẹ. Nhưng nếu bạn giấu đi và nói rằng mình cũng đang đói, đó chính là tình đời. Đàn ông khi rơi vào cảnh nghèo khó mới biết ai thật lòng yêu thương mình. Phụ nữ khi không còn xinh đẹp mới hiểu ai sẽ ở lại bên mình mãi mãi. Khi cuộc đời rơi vào khốn đốn, bạn mới thực sự nhìn rõ ai là người hết lòng vì bạn. Sự đồng hành không phải vì giàu sang, mà là vì chân tình. Sự trân trọng không phải vì vẻ bề ngoài, mà là sự thấu hiểu sâu sắc. Cuộc đời không dài, hãy sống trọn vẹn với những gì bạn có, với những người thật lòng yêu thương bạn, và để mỗi ngày trôi qua đều là một ngày ý nghĩa. Thời gian là dòng chảy không ngừng, chẳng thể lưu giữ tài sản hay nhan sắc, nhưng lại là tấm gương phản chiếu sự chân thành.
Thời gian không thể tự mình tạo ra tình cảm hay chân lý, nhưng có thể giúp bạn nhìn thấu lòng người. Cuộc sống không phải lúc nào cũng cần sự rạch ròi giữa trắng và đen, đúng và sai. Như câu nói, nước quá trống thì không có cá. Con người nếu xét nét quá, toàn tính quá, sẽ chẳng còn ai ở lại bên mình. Khi tranh chấp với người thân, dù có dành phần hơn, cái mất đi lại là tình thân. Tính toán rõ ràng với người yêu, tình cảm cũng sẽ dần phai nhạt. Hơn thua với bạn bè, chiến thắng rồi cũng chỉ còn lại khoảng cách. Trong mỗi cuộc tranh luận, con người thường chỉ tập trung vào lý lẽ, mà quên rằng cái mất mát lớn nhất chính là tình cảm. Điều còn lại sau đó chỉ là sự tổn thương cho cả hai phía. Thực tế, những gì đã là trắng sẽ luôn là trắng, đã là đen sẽ mãi là đen. Tốt nhất hãy để thời gian chứng minh tất cả và rũ bỏ sự cố chấp của bản thân. Dùng lòng khoan dung để nhìn nhận con người và sự việc. Thêm một chút nhiệt tình, một chút điềm tĩnh và sự ấm áp, bạn sẽ thấy rằng ánh mặt trời luôn chiếu sáng và cả cuộc đời bạn sẽ là người chiến thắng thực sự. Cuộc sống là một quá trình tự hoàn thiện. Đừng tham vọng rằng mọi người đều hiểu mình, cũng đừng mong cầu mọi việc xảy ra theo ý muốn. Sống không có khuôn mẫu cố định, chỉ cần bạn có một trái tim trong sáng, nhiệt huyết và đầy đam mê. Khi gặp phiền não, hãy tự tìm cho mình một niềm vui, một chốn bình yên để nương tựa. Dù bận rộn đến đâu, cũng đừng quên giữ lấy hạnh phúc và những phút giây của tuổi thanh xuân. Sức khỏe là vốn quý, mệt mỏi thì dừng lại, nghỉ ngơi, để tiếp tục bước đi mạnh mẽ hơn. Điều quan trọng trong cuộc sống là biết mình đang ở đâu, đang làm gì và hướng đến mục tiêu nào. Nếu bạn luôn nhớ điều đó, bạn sẽ không sợ lạc đường. Tự nhắc nhở bản thân luôn tôn trọng người khác, trau dồi lòng khoan dung và biết cảm kích những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Biển lớn nhờ dung nạp trăm sông mà trở nên rộng lớn. Con người cũng vậy, nhờ biết cảm kích bạn bè mà thêm bền chặt, nhờ cảm ơn đối thủ mà thêm mạnh mẽ và kiên cường. Cuộc sống này có hai điều không thể không làm, một là bước tiếp, hai là dừng lại đúng lúc. Nhưng dù chọn bước đi hay nghỉ ngơi, hãy dùng tâm trạng tích cực để thực hiện. Tâm trạng tích cực chính là người bạn đồng hành đáng tin cậy, giúp bạn luôn vui vẻ, khỏe mạnh và vững vàng trong mọi hoàn cảnh. Đối với những người thân thiết hay những kẻ chỉ thoáng qua đời bạn, nếu có duyên gặp gỡ, hãy biết trân trọng và giữ mối quan hệ tốt đẹp. Đừng chờ đến lúc cấp bách mới tìm đến nhau, bởi như câu nói, ngày thường không thắp hương, lúc cấp bách ôm chân Phật, mọi nỗ lực khi ấy đều trở nên vô ích. Hãy tích lũy tình người như tích lũy tài khoản ngân hàng, càng gửi nhiều, càng để lâu, lợi ích nhận lại sẽ càng cao. Khi đối mặt với khó khăn, đừng vội vàng đưa ra kết luận, đặc biệt khi bạn đang tức giận. Hãy lùi lại, nhìn nhận vấn đề từ một góc độ khác, để biến việc lớn thành nhỏ, việc nhỏ hóa không. Trong những tình huống phức tạp, giải quyết nhẹ nhàng luôn là cách tốt nhất. Đừng để sự giận dữ hay vội vã làm rối tung những điều vốn dĩ rất đơn giản. Biết đủ là một ý thức cần thiết để giữ cho tâm hồn thanh thản và cuộc sống luôn nhẹ nhàng, an nhiên. Hầu hết những phiền muộn của con người đều xuất phát từ việc so sánh một cách vô ích. Thế gian này luôn có người không bằng bạn, nhưng cũng sẽ có kẻ bạn chẳng thể sánh được. Khi bạn than phiền rằng mình không có một đôi giày đẹp, hãy nghĩ đến những người còn không có cả đôi chân để đi. So sánh, xét cho cùng, chỉ làm tăng thêm áp lực và mệt mỏi cho chính bạn. Nếu đối thủ khiến bạn tức giận, điều đó chứng tỏ bạn vẫn chưa thể vượt qua họ. Việc ngoái lại để xem ai đang chửi mắng mình vốn dĩ là điều không cần thiết. Giống như khi bị một con chó điên cắn, bạn chẳng cần phải cắn lại để giải tỏa cơn giận. Những lời ác ý của kẻ khác cũng vậy, hãy học cách bỏ qua. Tâm trí bạn không đáng để chứa những điều tiêu cực. Đừng xem công việc là gánh nặng, bởi nếu chỉ phàn nàn, bực bội, bạn sẽ tự làm khó chính mình. Thay vào đó, hãy đối diện với công việc bằng sự tích cực và vui vẻ. Khi bạn xem công việc là một phần của cuộc sống, là một loại hình nghệ thuật, bạn sẽ tìm thấy niềm vui trong đó. Được sống thêm một ngày đã là một phước lành. Hãy trân trọng mỗi khoảnh khắc. Cuộc đời ngắn ngủi, vỏn vẹn chỉ mấy mươi năm. Đừng làm những việc khiến bản thân phải ôm nỗi hối tiếc dài lâu. Mặt trời mọc rồi lặn, biển đông rồi cũng yên bình. Những buồn bã hay vui vẻ cuối cùng cũng sẽ trôi qua. Đừng để tâm vào những thị phi vô bổ, bởi nếu bạn buông bỏ được những điều ấy, tâm hồn sẽ thanh thản, tinh thần sẽ nhẹ nhàng hơn. Trong cuộc sống, chúng ta không kiên trì vì có hy vọng, mà nhờ kiên trì, hy vọng mới xuất hiện. Không phải vì có cơ hội mà ta nắm lấy, mà nhờ không từ bỏ, cơ hội mới tự tìm đến.
Không phải vì hiểu biết mà bắt đầu làm việc, mà chính trong quá trình làm việc, sự hiểu biết mới được sinh ra. Trưởng thành không phải vì sẵn sàng gánh vác trách nhiệm, mà nhờ sống có trách nhiệm, con người mới thật sự trưởng thành. Chia sẻ không phải là đặc quyền của người giàu, mà nhờ biết cách chia sẻ, bạn mới trở nên giàu có. Sự đột phá không tự nhiên xuất hiện, mà nhờ những thử thách, con người mới tạo ra sự đột phá ấy. Làm lãnh đạo không phải vì có quyền lực, mà nhờ hy sinh, người ta mới xây dựng được quyền lực đích thực. Lợi lộc không phải vì có sẵn mà đến, mà nhờ biết ơn và trân trọng, chúng mới dần sinh sôi. Tiền bạc cũng không tự nhiên xuất hiện, mà nhờ chịu khó học hỏi, bạn mới làm ra của cải. Làm thế nào để hạnh phúc trong cuộc sống? Có được thì sẽ có mất, đó là lẽ thường. Đừng kỳ vọng rằng khi bạn cho đi, bạn sẽ nhận được hồi đáp ngay lập tức. Cuộc sống có cách vận hành riêng của nó, và tương lai luôn chờ đợi những ai biết kiên nhẫn bước tới. Hãy tự chấp cho mình đôi cánh tự do, vượt qua những đớn đau và hệ lụy để sống một cuộc đời vui vẻ. Quên đi năm tháng và tuổi tác, bởi thời gian không thể khiến bạn già cỗi nếu tâm hồn bạn vẫn còn trẻ. Tuổi tác chỉ là con số, quan trọng là bạn cảm nhận cuộc sống ra sao. Danh vọng và lợi lộc vốn dĩ chỉ là vật ngoại thân. Ai cũng muốn có một chút danh tiếng, một chút lợi lộc, nhưng khi không đạt được, họ lại quay sang oán trách cuộc đời không công bằng. Thực ra, hạnh phúc lớn nhất là sống một cuộc đời đơn giản và bình thường. Không cần phải tranh giành, cũng chẳng cần phải hơn thua. Bên cạnh đó, cuộc đời sẽ trở nên ý nghĩa hơn khi bạn có một người bạn tri kỷ. Tài sản không thể đi cùng bạn suốt đời, nhưng một người bạn thực sự đôi khi lại trở thành tài sản quý giá nhất của cuộc đời bạn. Một người bạn đúng nghĩa không dễ tìm, nhưng nếu có, hãy trân trọng. Đó là người bạn có thể tìm đến mỗi khi cảm thấy cô đơn, nói vài ba câu nhưng lòng thấy nhẹ nhõm. Hơn hết, đừng chỉ dựa vào người khác, hãy tự xây dựng một nơi nương tựa trong chính mình. Khi bạn biết tự yêu thương và cân bằng cuộc sống, hạnh phúc sẽ tự nhiên tìm đến. Khi gặp chuyện phiền não, hãy để lòng mình lắng lại, dành cho bản thân một không gian yên tĩnh để tâm trí được bình lặng. Đôi khi, chỉ cần ngắm nhìn những cánh hoa dại ven đường, dù bé nhỏ nhưng vẫn đua nhau khoe sắc, tô điểm cho cuộc đời. Bỗng chốc, thế giới quanh ta sẽ trở nên tươi đẹp hơn, và ta cũng tìm lại được sự bình an trong lòng. Cuộc sống hạnh phúc không phải là tránh xa mọi phiền não, mà là biết cách hòa mình vào những điều giản dị, nhớ đến ưu điểm của người khác và nuôi dưỡng đạo đức của chính mình. Chúng ta thường mắc phải một lỗi lầm chung khi nhận được lòng tốt từ ai đó. Ta dần xem đó là điều hiển nhiên. Đến một ngày họ có chút sơ suất, ta lập tức quên đi tất cả những điều tốt đẹp họ từng làm. Con người dễ nhớ đến những khiếm khuyết, sai lầm của người khác hơn là những điều tốt đẹp. Ta thích xét nét, so sánh, rồi vô tình cho rằng người khác không bằng mình. Càng nhìn, càng thấy thiên hạ yếu kém, càng quan sát, càng khó lòng chấp nhận. Thế nhưng, nhìn người khác cũng giống như soi gương, nếu ta cau mày, trừng mắt, hình ảnh trong gương cũng sẽ phản chiếu sự khó chịu. Cuối cùng, cả ta và người đều chẳng ai vui vẻ. Những lỗi lầm nhỏ của người khác, nếu ta khắt khe, sẽ phóng đại chúng lên. Khi không hài lòng nhưng vẫn phải đối diện, cảm giác khó chịu chẳng khác gì kim đâm vào mắt, gai chích vào da. Chỉ khi học cách buông bỏ, ta mới cảm thấy nhẹ nhõm. Nhớ lỗi lầm của người khác chính là tự trừng phạt bản thân, để sai trái của họ làm tổn thương chính mình, khiến bản thân không vui, sống mãi trong sự bực bội và khó chịu. Vì vậy, hãy ghi nhớ những điểm tốt của người xung quanh. Đối với những khiếm khuyết, hãy khoan dung một chút. Theo thời gian, bạn sẽ thấy rằng ai cũng có điều đáng học hỏi. Khi trong lòng chỉ chứa đựng những điều tốt đẹp, thế giới quanh bạn sẽ trở nên tươi sáng biết bao. Ghi nhớ điểm tốt của người khác là cách giúp tâm hồn bạn nhẹ nhàng hơn, tốt hơn rất nhiều so với việc ôm mãi nỗi oán giận hay đau khổ. 3 loại việc trong đời người. Trong cuộc sống, mọi chuyện đều có thể được phân thành 3 loại việc chính. 1. Việc của bản thân. Đây là những điều mà bạn làm chủ, như hôm nay bạn nên làm gì, ăn uống ra sao, cần giúp đỡ ai, vui hay buồn thế nào. Tất cả đều do bạn quyết định. Đó là những việc bạn có thể kiểm soát và chịu trách nhiệm. 2. Việc của người khác. Đây là những việc thuộc về người khác, như anh nọ lười biếng không làm ăn, chị kia kết hôn không hạnh phúc, hay bạn bè không trân trọng sự giúp đỡ của bạn. Những điều này nằm ngoài khả năng và quyền hạn của bạn, bởi chúng thuộc về quyết định của người khác. 3. Việc của trời đất. Những việc như mưa gió, sấm chớp,
thiên tai hay dịch bệnh đều là những điều vượt khỏi khả năng can thiệp của con người. Chúng là quy luật tự nhiên mà không ai có thể thay đổi. Phần lớn những muộn phiền của chúng ta xuất phát từ việc quên mất giới hạn của bản thân. Ta thường xen vào chuyện của người khác, hay lo lắng quá nhiều về những vấn đề thuộc bề trời đất. Để tìm thấy sự bình an và tự tại, hãy tập trung làm tròn những việc của chính mình. Đừng xâm phạm hay soi xét quá mức chuyện của người khác, và cũng đừng lo lắng đến những việc ngoài khả năng của mình. Mỗi khi cảm thấy phiền não, bất an, hãy tự hỏi đây là việc của ai. Khi nhận ra, bạn sẽ biết cách tháo gỡ mọi khúc mắc. Cuộc sống chỉ thực sự nhẹ nhàng khi ta hiểu rõ giới hạn của mình và sống hòa hợp với thế giới xung quanh. Không ai có thể truy cầu một đời hoàn mỹ, bởi cuộc sống vốn dĩ không có khuôn mẫu chung cho sự hoàn hảo. Dù bạn sống tốt đến đâu, vẫn sẽ có người yêu mến, kẻ không thích. Dù bạn thành công đến mấy, vẫn sẽ có người khen ngợi, kẻ bình phẩm. Có người hâm mộ bạn, nhưng cũng sẽ có kẻ ganh tị hoặc thờ ơ chẳng coi bạn ra gì. Đó là quy luật của cuộc sống. Ta không thể làm hài lòng tất cả. Vì thế, đừng đánh mất bản chất của mình chỉ để vừa lòng người khác. Ai cũng cần có nguyên tắc và sự tự tôn riêng. Qua miệng người đời, bạn không phải là một phiên bản toàn diện, mà sẽ bị biến thành rất nhiều phiên bản khác nhau, tùy thuộc vào góc nhìn của họ. Nhưng điều quan trọng nhất là bạn chỉ cần là phiên bản tốt nhất của chính mình. Đừng để những ánh mắt giống nhau nhưng góc nhìn khác biệt khiến bạn lung lay. Miệng lưỡi người đời có thể giống nhau về hình dáng, nhưng mỗi người lại có một cách nói riêng. Trái tim con người cấu tạo tương đồng, nhưng suy nghĩ lại muôn phần khác biệt. Tiền bạc có thể giống nhau, nhưng cách sử dụng của mỗi người thì chẳng ai giống ai. Đúng sai, phải trái, tốt xấu đều phụ thuộc vào lập trường và hoàn cảnh của từng người. Cùng một sự việc, nhưng góc nhìn khác nhau sẽ tạo nên những quan điểm khác nhau. Vì thế, hãy tự tin bước đi trên con đường của mình, vững vàng trên đôi chân của chính mình. Đại bàng không cần tiếng cổ vũ vẫn có thể tung cánh bay lượn. Cỏ dại không cần người chăm sóc cũng biết tự mình lớn lên. Hoa dại trong núi sâu dù chẳng ai thưởng thức vẫn âm thầm tỏa hương thơm ngát. Làm việc không cần mọi người đều thấu hiểu, chỉ cần bạn dốc lòng hết sức. Làm người không cần ai ai cũng yêu mến, chỉ cần sống thẳng thắn và rộng lượng. Như những loài hoa, mỗi người một phong cách, trăm dáng nghìn kiểu, vẫn có thể khoe sắc tỏa hương mà không ngăn trở lẫn nhau. Sống trên đời, thay vì hạ thấp nhau, sao không nâng đỡ cùng tiến lên. Nếu cảm thấy ai đó xứng đáng, hãy trân trọng họ. Nếu có hạnh phúc, hãy giữ gìn. Người làm bạn vui vẻ, hãy gần gũi. Người khiến bạn cảm động, hãy yêu thương. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng cũng không quá khó nếu bạn biết giữ tấm lòng lương thiện. Đừng có làm lay động hàng ngàn trái tim hay quản lý lời nói của thiên hạ, bởi điều đó là bất khả. Thay vào đó, hãy sống lành mạnh, giữ mình hiền hòa và đi con đường của riêng mình. Một đời người không dài, dù sao chúng ta cũng đã đến đây. Vậy hãy sống sao cho đẹp, để mỗi ngày trôi qua đều đáng nhớ. Sự phù hợp chính là hạnh phúc. Trong cuộc sống, không phải điều gì cũng theo ý mình, nhưng điều đó không có nghĩa chúng không tốt. Mặt trời không vì bạn buồn mà mọc muộn, ánh trăng cũng không vì bạn trách mà ngừng tỏa sáng. Bịt mắt mình lại không khiến thế giới tối tăm, làm mờ mắt người khác cũng chẳng làm ánh sáng thuộc về riêng mình. Trên đời, không có cây cỏ nào không thể đốn, chỉ có búa rượu chưa đủ sắc bén. Không có việc gì là không thể thành, chỉ có người chưa tìm ra phương pháp. Nếu bạn muốn, bạn sẽ tìm cách. Nếu không muốn, bạn sẽ tìm lý do. Cuộc sống giống như một ly nước, nóng hay lạnh không quan trọng, chỉ cần nhiệt độ phù hợp là có thể uống được. Hương vị dù ngọt, bùi hay cay đắng, nếu hợp khẩu vị, đều trở nên ngon lành. Giai điệu dù nhanh hay chậm, nếu phù hợp với tai người nghe, đều có thể gọi là hay. 4 mùa tuần hoàn, xuân, hạ, thu, đông, dù thế nào, nếu hợp với tâm trạng, đều trở nên tốt đẹp. Cuối cùng, tất cả chỉ cần phù hợp với bản thân bạn, chính là hạnh phúc. Hãy sống thật lòng với chính mình, không truy cầu hoàn hảo, mà chỉ cần mỗi ngày trôi qua đều ý nghĩa và bình yên. Giữ lại trong lòng chút sự chân thành, đừng vội soi xét lỗi lầm của người khác, bởi chính điều đó đã phản ánh phần thiếu sót trong bản thân. Trách móc sự thiếu sót của người đời, tự thân đã là điều không hay. Dùng tâm lượng hạn hẹp của bản thân để đánh giá người khác, bạn sẽ không bao giờ thấy ai hoàn hảo. Nếu đắp tâm đẩy đối thủ vào đường cùng, bạn không chỉ làm hại họ mà còn tự đưa mình vào ngõ cụt, mất đi đường lui.
mải mê nhìn ngó chuyện tốt xấu của thiên hạ. Bạn không thể khiến họ mất đi điều gì, nhưng lại đánh mất thời gian quý báu của chính mình để ngẩng đầu nhìn trời cao, đất rộng. Người quá độc đoán sẽ không có bạn bè. Kẻ lòng đầy ích kỷ chỉ khiến bản thân mỏi mệt. Chỉ có lòng yêu thương mới tạo nên nghĩa tình, và chỉ có nghĩa tình mới giúp bạn bao dung được cả thế giới. Khi có thời gian, thay vì bàn luận chuyện đúng sai của người khác, hãy ngồi lại và tự phản tỉnh lỗi lầm của bản thân. Lời nói dù không trực tiếp gây tổn hại thân xác, nhưng nếu thiếu thận trọng, chúng dễ làm tổn hao phúc đức. Nghiệp ác của miệng không gì lớn hơn tội vu khống. Vì thế hãy thận trọng trong từng lời nói. Ngay cả khi đùa giỡn, cũng cần có chừng mực. Tố cáo hay trách mắng người khác, đừng quá cay nghiệt, hãy giữ lại chút độ lượng. Dù bạn có lý đi nữa cũng không nên truy đến cùng. Giữ lại một chút khoan dung, một chút đường lui, bởi chấp nhận người khác cũng chính là mở ra cơ hội cho sự cảm thông. Một người có lòng khoan dung là người biết dùng trái tim thiện lành để đối xử với cuộc đời. Một người có phẩm chất đáng quý là người biết tôn trọng người khác. Tu dưỡng đạo đức thể hiện qua thái độ ôn hòa, bao dung và luôn nghĩ đến lợi ích của người khác. Chỉ khi tôn trọng đối phương, bạn mới được cuộc đời trân trọng. Khi dùng tâm thái nhẹ nhàng đối đãi với mọi người và mọi việc, lòng bạn sẽ tự nhiên trở nên thư thái. Không tranh, không giành, bạn sẽ không phải lo âu hay sợ hãi. Nuôi dưỡng thiện tâm trong các mối quan hệ hàng ngày là điều cần thiết. Giữa người với người, mọi thứ đều có nhân duyên nhất định. Nếu bạn xem người khác là Bồ Tát, họ sẽ hóa thành những con người thánh thiện. Nhưng nếu bạn nhìn họ như ác quỷ, trong mắt bạn họ sẽ trở thành những hình ảnh đáng sợ. Cũng giống như việc soi gương, nếu bạn mỉm cười, gương sẽ phản chiếu một gương mặt vui vẻ. Nếu bạn cau mày, bạn chỉ nhận lại vẻ mặt u ám. Trong mối quan hệ bạn bè, hãy đối xử bằng sự chân thành. Với người thân, hãy lấy tình nghĩa làm nền tảng. Với người thương, hãy bao dung để hiểu và yêu trọn vẹn. Còn với kẻ thù, hãy tha thứ, bởi tha thứ không phải vì họ xứng đáng, mà vì bạn xứng đáng với sự bình an trong tâm hồn mình. Cuộc sống là như thế, lòng tốt và sự chân thành không chỉ làm đẹp cho đời mà còn giúp chính bạn thanh thản. Hãy trân trọng từng mối quan hệ, vì chúng đều mang đến những bài học và giá trị riêng. Và hãy nhớ rằng, điều bạn cho đi sẽ luôn trở về với bạn, chỉ là dưới một hình thức nào đó mà thôi. Nếu chúng ta luôn giữ tâm niệm thiện lành và ứng xử với mọi người bằng sự chân thành, dần dần, những người xung quanh cũng sẽ cảm nhận được điều đó và đáp lại bằng những hành động tương ứng. Khi trong lòng chứa đựng những điều tốt đẹp, cuộc sống của bạn sẽ tự nhiên trở nên nhẹ nhàng và chất lượng hơn. Tâm sinh tướng, cảnh tùy tâm đổi. Một trái tim lương thiện đủ lớn sẽ hiện rõ trên gương mặt, lan tỏa ra xung quanh và dẫn đến những kết quả ngọt lành trong cuộc sống. Điều gì là quan trọng nhất trong một đời người? Có người bảo đó là xe, nhà và tiền bạc. Vì những thứ này, không ít người đã lãng phí sức khỏe, hủy hoại tinh thần và thậm chí xem rẻ cả sinh mạng. Nhưng thử nghĩ xem, một ngày nào đó, chìa khóa xe của bạn thuộc về người khác, căn nhà bạn xây là nơi người khác ở, và số tiền bạn làm ra được người khác chi tiêu. Liệu những thứ đó có thực sự quan trọng? Có người nói thân phận, địa vị và danh tiếng mới là quan trọng nhất. Vì thân phận, có người ngày đêm theo đuổi. Vì địa vị, có kẻ không ngừng tranh đấu. Vì hư danh, bao người suy tính trăm phương ngàn kế. Nhưng rồi khi bạn không còn, ai sẽ quan tâm đến thân phận cao thấp? Ai bận lòng địa vị hèn sang? Ai để ý danh tiếng ít nhiều? Trăm năm sau, tiền tài, quyền lực hay địa vị đều trở nên vô nghĩa. Người giàu hay nghèo, sang hay hèn, tất cả cuối cùng cũng chỉ là một nấm mồ, một nắm tro bụi. Vì thế, sống tốt mỗi ngày mới là điều quan trọng nhất. Hãy giữ gìn sức khỏe, ăn uống điều độ, gieo hạt giống lành, sống yên ổn và vui vẻ. Một đời sống nghĩa tình, trước sau trọn vẹn, mới thực sự mang lại sự an vui và ấm áp cho chính bạn. Tình đời, tình người. Khi bạn thành công, có bao nhiêu người vây quanh, nhưng khi thất bại, chẳng mấy ai hỏi han. Đó chính là cuộc đời. Người lâu ngày không gặp mà vẫn nhớ đến, quan tâm bạn, mới thật sự đáng trân trọng. Dù bận rộn hay vất vả, những ai vẫn nghĩ đến bạn, vẫn giữ liên lạc, chính là người cần được gìn giữ trong cuộc đời. Người thân là những người không rời xa bạn, dù bạn gặp chuyện gì. Đừng bao giờ phụ bạc họ, bởi kẻ lúc nóng lúc lạnh, chỉ đến khi cần lợi ích, thì không đáng để bạn bận lòng. Tình cảm thực sự chỉ có thể cảm nhận được qua sự chân thành, không phải giả tạo. Khi hoạn nạn,
bạn mới thấy rõ ấm lạnh tình đời. Khi cần đến, bạn mới nhận ra đâu là thật ân, đâu là giả nghĩa. Đối nhân xử thế, người với người nên bao dung nhưng đừng bao che. Trong tình cảm, hãy chân thành nhưng đừng để bản thân mê muội. Nếu không được hoan nghênh, hãy biết cách rút lui. Nếu không được trân trọng, hãy học cách quay lưng. Phong cảnh không thể ngắm được cũng chẳng sao. Tình cảm không có hồi đáp thì cũng đừng cố chấp. Đừng lãng phí thời gian vào những điều vô nghĩa, và cũng đừng gửi gắm tình cảm vào những nơi không xứng đáng. Hiểu được bạn, tin được bạn. Trên đời này, những người nhìn thấy bạn có thể rất nhiều, nhưng những người thực sự hiểu bạn lại rất ít. Kẻ bàn tán về bạn có thể đông đúc, nhưng người sẵn sàng giúp đỡ bạn thì lại chẳng bao nhiêu. Những cuộc gặp gỡ trong đời có thể vô số, nhưng những ai bạn thực sự có thể tin tưởng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Cuối cùng, khi rơi nước mắt, bạn vẫn phải tự mình lau khô. Những nỗi đau trong lòng, chỉ có bạn tự gánh chịu. Không ai hiểu, hãy tự nỗ lực. Không ai giúp, bạn phải cố gắng hơn. Đừng cầu mong mọi việc đều như ý, chỉ cần sống sao cho không thẹn với lòng. Đó mới là điều quan trọng nhất. Một đời người không dài, vì thế, hãy sống cho đáng. Sống sao để mỗi ngày đều có ý nghĩa. Hãy giữ cho tâm hồn thiện lương, để cuộc đời bạn luôn an nhiên và trọn vẹn. Trong cuộc sống, biết nói điều gì nên nói và giữ im lặng khi không cần thiết chính là một dạng thông minh. Biết làm hết lòng với những việc cần làm và rút lui khi không cần thiết, đó là biểu hiện của sự hiểu biết. Biết thể hiện rõ ràng khi cần và quy ẩn khi không cần thiết, đó chính là trí tuệ. Người đời có thể đáng tin, nhưng không nên trông chờ vào ân huệ bất ngờ. Có công thì nhận, không công thì không nên thụ hưởng. Con đường đời người là từng bước mà đi, từng trải nghiệm mà viết nên. Tình cảm cũng cần được hình thành từng chút một. Không ai cả đời không gặp trắc trở, cũng không ai cả đời không trải qua đau khổ. Điều quan trọng là giữ tâm thái tích cực để mọi thứ trở nên tốt đẹp hơn. Đôi khi, chỉ một lời nói ác ý cũng đủ để gây ra mâu thuẫn hoặc tranh chấp, trong khi một lời tốt lành lại có thể mang đến biết bao điều tích cực. Khuyên bảo một người có lúc cần đến 100.000 lời nói, nhưng cũng có khi chỉ một câu nói bất cẩn đủ để phá hủy tất cả. Vì thế, lời nói thốt ra cần thận trọng và suy nghĩ kỹ lưỡng để không phải hối hận về sau. Mỗi người đều có sở trường và sở đoản. Nếu chúng ta học hỏi điều hay từ người khác, hạn chế chỉ trích những khiếm khuyết của họ, thì bất kỳ ai cũng có thể trở thành người thầy để giúp ta hoàn thiện hơn. Thay vì dành cả ngày để ý, ngưỡng mộ hay ganh tị với ưu điểm của người khác, hãy thu tầm mắt về chính mình, nghiêm túc nhìn lại bản thân và âm thầm nỗ lực để trở nên mạnh mẽ hơn. Những điều từng khiến ta phiền muộn hay đau khổ, khi nhìn lại, đôi lúc hóa ra chẳng đáng để bận tâm. Những nỗi đau tưởng chừng sâu sắc khi xét lại, có lúc chỉ nhẹ tựa gió thoảng qua. Vì thế, trong bất kỳ việc gì, đừng vội vàng hay cố chấp. Hãy tỉnh táo hơn, điềm tĩnh hơn, nghĩ thoáng hơn. Bạn sẽ nhận ra rằng không có điều gì là không thể vượt qua. Học cách buông bỏ, bước qua những rối rắm của cuộc đời, để tìm lại sự bình yên trong tâm hồn. Cuộc sống không phải là chiến trường, nên không cần thiết phải phân định thắng thua giữa người với người. Khi lòng cảm thông tăng lên, hiểu lầm sẽ giảm đi. Khi nhường nhịn tăng lên, mâu thuẫn cũng sẽ giảm đi. Có những việc cần phải nhẫn, có những người cần phải nhường. Không cần tranh giành hơn thua, cũng không nhất thiết phải tìm kiếm sự tán thưởng hay thấu hiểu từ người khác, vì mỗi người đều có quan điểm và cá tính riêng. Thường thì chúng ta quá coi trọng bản thân, dẫn đến việc lo lắng, buồn phiền về được mất và cảm thấy người khác không hiểu mình. Nhưng nếu biết giảm bớt sự tự cao, đặt mình vào vị trí của người khác để suy nghĩ, bạn sẽ thấy cuộc đời dễ chịu hơn rất nhiều. Mở lòng mình ra, niềm vui sẽ lớn hơn. Bao dung càng rộng, bạn sẽ nhận được càng nhiều sự tốt đẹp từ cuộc sống. Đừng bàn luận chuyện sau lưng người khác, cũng không cần để tâm đến những lời đồn thổi về mình. Người càng xuất sắc, càng dễ bị người khác chú ý và bình phẩm. Hãy nhớ rằng, nhận lỗi là biểu hiện của sự thành thật, còn biết tha thứ là biểu hiện của phong độ. Nếu bạn gửi đi sự thành thật nhưng không nhận lại được phong độ, thì điều đó chỉ chứng minh đối phương tầm thường. Miên lưỡi thiên hạ, chúng ta không thể kiểm soát, nhưng điều dễ dàng nhất là giữ cho mình một tâm hồn nhẹ nhõm, một trái tim bình yên, và bước qua mọi rối rắm của cuộc đời. Khi lòng bạn an tĩnh, mọi điều phiền muộn sẽ hóa thành gió thoảng, và mỗi bước chân bạn đi sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Khi cuộc sống khiến bạn cảm thấy mỏi mệt, hãy thử thay đổi góc nhìn.
Nếu áp lực đè nặng, hãy tìm một môi trường mới để hít thở không khí trong lành. Khi nghi hoặc, hãy thử thay đổi chỗ đứng và đánh giá từ một vị trí khác. Nếu còn do dự, hãy đổi hướng đi trong lựa chọn của mình. Khi buồn bực, hãy tìm một hoàn cảnh khác để khám phá niềm vui. Đối mặt với phiền não, thay đổi tư duy có thể giúp bạn tìm ra cách hóa giải. Trong lúc oán giận, thử thay đổi phương pháp để giải quyết vấn đề. Khi tự ti, hãy điều chỉnh suy nghĩ, bởi đôi khi chỉ cần thay đổi góc nhìn một chút, bạn sẽ phát hiện ra rất nhiều điều mới mẻ và khác biệt trong cuộc đời. Niềm tin và sự tín nhiệm. Niềm tin là một điều vô cùng quý giá. Nếu ai đó tin tưởng bạn đến mức dám tâm sự hết lòng, hãy nhớ đừng bao giờ rêu rao câu chuyện của họ. Nếu ai đó tin tưởng bạn và dám cho mượn tiền, đừng để họ thất vọng vì sự thất tín. Nếu họ dám để lộ nhược điểm trước mặt bạn, đừng gây tổn thương, bởi họ đã đặt cược vào bạn cả trái tim và lòng tin. Dù là tình thân, tình bạn hay tình yêu, ai cũng sợ gửi gắm chân thành mà nhận lại sự phụ bạc. Khi đặt cược niềm tin và nhận kết quả là trắng tay, người ta sẽ đau đớn khôn nguôi. Tin tưởng một người cũng giống như giao cả trái tim cho họ. Nếu đặt nhầm chỗ, niềm tin có thể trở thành vũ khí quay lại làm đau chính mình. Vì thế, để được người khác tin tưởng, trước tiên hãy làm mình trở nên xứng đáng. Nếu bạn giữ chữ tín, người khác sẽ muốn kết thân. Nếu bạn nghiêm túc, họ sẽ nương cậy. Và nếu bạn chân thành, cuộc đời sẽ tự nguyện đặt trọn niềm tin nơi bạn. Tri ân và lòng biết ơn. Tri ân là cội nguồn của nhân cách. Một đời người, dù giàu sang hay bình dị, cần ghi nhớ những ai từng giúp mình, người cho bạn mượn tiền khi bạn khó khăn, người chống đỡ bạn khi bạn yếu đuối, người cùng bạn chia ngọt sẻ bùi khi đau khổ, người nấu cơm chăm sóc bạn lúc ốm đau, người thật lòng yêu thương dù bạn chỉ có hai bàn tay trắng, người nhẫn nại hướng dẫn bạn khi bạn chưa biết gì. Ghi nhớ những ân tình ấy, bạn sẽ thu phục được lòng người, bởi kẻ biết tri ân sẽ được tôn trọng. Nếu trong đời, bạn lấy tiền tài làm trung tâm, bạn sẽ rất vất vả. Nếu xem con cái là tất cả, bạn sẽ mỏi mệt. Nếu coi ái tình là lẽ sống, bạn sẽ nhận nhiều thương đau. Nếu lấy hơn thua làm mục tiêu, bạn sẽ luôn bất an. Nhưng nếu sống với lòng khoan dung, bạn sẽ thấy hạnh phúc. Nếu biết đủ, bạn sẽ luôn vui vẻ. Nếu biến lòng biết ơn thành động lực, bạn sẽ trở thành một người lương thiện, sống đời bình an. Lương thiện và sự cân bằng. Lương thiện là một phẩm chất cao quý, nhưng cần được đặt đúng chỗ. Nếu bạn luôn giúp đỡ, tha thứ, bỏ qua mọi lỗi lầm, có những người sẽ quen với việc nhận mà không biết cảm ơn. Họ nghĩ bạn mạnh mẽ nên không cần lo lắng, thấy bạn rộng lượng nên không giữ chừng mực. Vì vậy, lương thiện cần đi kèm với sự khôn ngoan. Nếu luôn chịu thiệt thòi, đôi khi bạn sẽ bị xem là kẻ ngờ nghệch, dễ bị sai khiến. Lương thiện không phải là ngốc nghếch, và đạo đức không đồng nghĩa với khờ khạo. Biết giữ tự tôn và giá trị của mình chính là cách để bảo vệ sự lương thiện thật sự. Tâm thái và nhân sinh. Nếu bạn có một tâm thái tùy duyên, bạn sẽ sống cởi mở. Nếu giữ một trái tim bình an, bạn sẽ có một lối sống tự tại. Nếu nuôi dưỡng lòng từ bi, bạn sẽ làm được nhiều điều tốt đẹp. Nếu giữ lòng biết ơn, bạn sẽ cảm thấy hạnh phúc mỗi ngày. Ý thức được nhân quả sẽ giúp bạn đưa ra những quyết định sáng suốt. Biết khi nào cần nhường nhịn, bạn sẽ thấy cuộc sống nhẹ nhàng và vui vẻ hơn. Một trái tim mộc mạc sẽ khiến mọi việc trở nên đơn giản. Một thói quen phản tỉnh mỗi ngày sẽ giúp bạn ngày càng sáng suốt, trưởng thành. Cuộc đời không phải là chiến trường để phân định thắng thua. Khi lòng cảm thông tăng lên, hiểu lầm sẽ giảm xuống. Khi biết nhường nhịn, mâu thuẫn sẽ không còn. Hãy buông bỏ những rối rắm, sống với tâm thế bình an và giữ gìn những giá trị thật sự quan trọng. Như vậy, dù thế nào, bạn cũng sẽ có một đời trọn vẹn, ý nghĩa và hạnh phúc. Những điều cần tránh trong cuộc sống. 1. Làm người, điều kỵ nhất là xúc phạm người khác, bởi một lời nói hay hành động thiếu suy nghĩ có thể để lại vết thương khó lành. 2. Con cái, kỵ nhất là ỷ lại, ăn bám cha mẹ, làm mất đi sự tự lập cần thiết. 3. Vợ chồng, kỵ nhất là coi thường lẫn nhau, khiến mối quan hệ trở nên xa cách. 4. Gia đình, kỵ nhất là tôn ti đảo lộn, làm mất đi sự hòa thuận và kính trọng lẫn nhau. 5. Cha mẹ, kỵ nhất là nuông chiều con cái quá mức, dẫn đến những hệ lụy không đáng có. 6. Thầy cô, kỵ nhất là dạy dỗ qua loa, làm mai một giá trị giáo dục. 7. Học trò, kỵ nhất là nghiện ngập,
chê bời, làm tổn hại tương lai. 8. Quan chức, kỵ nhất là lộng quyền thái quá, mất đi lòng tin của nhân dân. 9. Thẩm phán, kỵ nhất là xét xử thiên vị, làm lệch cán cân công lý. 10. Cảnh sát, kỵ nhất là xử phạt hung hãn, làm mất đi sự tôn trọng. 11. Thương gia, kỵ nhất là mua bán giả dối, đánh mất đạo đức kinh doanh. 12. Nghệ sĩ, kỵ nhất là khêu gợi tục tình, làm xấu đi giá trị nghệ thuật. 13. Diễn viên, kỵ nhất là biểu diễn thô thiển, thiếu đi sự tinh tế. 14. Doanh nhân, kỵ nhất là đầu tư mù quáng, gây tổn thất lớn. 15. Bác sĩ, kỵ nhất là tham đắm tiền tài, quên mất y đức. 16. Tài xế, kỵ nhất là tranh đấu hơn thua, gây nguy hiểm cho người khác. 17. Bạn bè, kỵ nhất là nghi ngờ, đố kỵ, làm mất đi tình bạn. 18. Sự nghiệp, kỵ nhất là nản chí, buông bỏ khi gặp khó khăn. 19. Làm việc, kỵ nhất là chạy theo hư danh, phù phiếm. 20. Học hành, kỵ nhất là lười biếng, thiếu sự cố gắng. 21. Ứng xử, kỵ nhất là kiêu căng, ngạo mạn. 22. Ăn uống, kỵ nhất là phạm ăn, tục uống. 23. Nói chuyện, kỵ nhất là khoác lác, khoe khoang. 24. Đi xa, kỵ nhất là quên đi người thân yêu. Trân trọng người thân yêu. Chúng ta thường phạm sai lầm trong cách đối xử với người thương mình. Với người xa lạ, ta lịch sự, lễ phép, nhưng với người thân thiết, ta lại dễ cằn nhằn, trách móc. Những người qua đường giúp đỡ chút ít, ta cảm kích vô cùng, nhưng với người thân lo lắng, hy sinh rất nhiều, ta lại thấy chưa đủ. Chúng ta mang tâm trạng xấu và thái độ cau có để đối xử với người thân, nhưng lại dành sự nhẫn nại và bao dung cho người ngoài. Người thân là chốn bình yên, nơi giúp ta che mưa chắn gió, không phải là thùng rác để ta trút giận. Họ đón nhận tất cả chỉ vì yêu thương, đôi khi còn hy sinh nhiều hơn thế. Hãy nhớ rằng, ta chỉ có thể làm tổn thương ai đó khi họ quan tâm và thương yêu ta. Vì vậy, đừng làm đau những người luôn đứng về phía bạn. Đối xử với họ tốt một chút, trân trọng họ nhiều hơn. Lựa chọn quan trọng trong đời. Lựa chọn bạn bè tốt, bạn sẽ khôn ngoan một đời. Lựa chọn nghề nghiệp đúng, bạn sẽ thành công một đời. Lựa chọn hoàn cảnh phù hợp, bạn sẽ vui vẻ một đời. Lựa chọn tri kỷ thiện lành, bạn sẽ hạnh phúc một đời. Lựa chọn cách sống lạc quan, bạn sẽ thanh thản một đời. Cách sống khôn ngoan, không cần lời lẽ hoa mỹ, chỉ cần chân thật là đủ. Không cần thề non hẹn biển, chỉ cần nói được làm được. Không cần phân tích thiệt hơn, chỉ cần hiểu nhau là đủ. Không cần nghi ngờ, chỉ cần cảm thông và tin tưởng. Không cần nhiệt tình quá mức, chỉ cần bao dung và từ tốn. Không cần kề cận mọi lúc, chỉ cần trong lòng có nhau. Không cần mãnh liệt, chỉ cần bền lâu. Không cần giàu sang phú quý, chỉ cần bình an và khỏe mạnh. Giá trị của sự lương thiện. Lương thiện là một phẩm chất cao quý, nhưng không phải lúc nào cũng được đánh giá đúng mức. Đừng để lòng tốt của bạn trở thành gánh nặng hoặc bị lợi dụng. Lương thiện không có nghĩa là ngốc nghếch, và đạo đức không đồng nghĩa với khờ khạo. Hãy biết cách thể hiện đúng người, đúng lúc để giữ tự tôn và bảo vệ giá trị của mình. Nếu có thể duy trì một tâm thái tùy duyên, bạn sẽ sống cởi mở. Nếu giữ trong lòng sự bình an, bạn sẽ sống tự tại. Nếu nuôi dưỡng lòng từ bi, bạn sẽ làm được nhiều điều tốt đẹp. Nếu biết tri ân, bạn sẽ cảm thấy hạnh phúc. Và nếu ý thức được quy luật nhân quả, mọi quyết định của bạn sẽ trở nên sáng suốt hơn. Hãy sống giản đơn, bình lặng, nhưng đầy yêu thương. Đừng để thời gian trôi qua mà không trân trọng những giá trị thực sự của cuộc đời. Sống an hòa và trân trọng mọi điều trong cuộc đời. Đôi tay của chúng ta vốn không sinh ra để đánh, mà là để bảo vệ và ôm ấp những người mình yêu thương. Sự cô đơn và buồn khổ trong cuộc sống thường không phải vì người đời không thông cảm, mà vì lòng mình không buông bỏ được những điều không đáng nắm giữ. Một người bạn tốt thật sự trong đời khó tìm, khó bỏ và càng khó quên. Ở bên họ, bạn không cần cố gắng giả vờ hay che đậy bản thân, vì người hiểu bạn sẽ biết bạn là ai mà chẳng cần giải thích. Tuy nhiên, không phải ai cũng đáng để bạn phơi bày tâm sự.
Một số người có thể trước mặt tỏ vẻ hết lòng, nhưng sau lưng lại mang suy nghĩ khác. Vì thế, hãy biết cẩn trọng khi mở lòng. Đừng để những mối quan hệ hời hợt làm tổn thương chính mình. Sống vui vẻ một chút, bởi cuộc đời vốn ngắn ngủi, và kiểm soát được tâm trạng chính là cách để giữ cho tâm hồn bình an. Buông bỏ quá khứ và sống cho hôm nay. Dù bạn đã trải qua bao nhiêu nỗi buồn hay đau khổ, tất cả rồi cũng sẽ trở thành ký ức. Không có điều gì là vĩnh viễn, vì cuộc sống vốn là sự kết hợp giữa hồi ức và những gì cần tiếp tục. Hãy để những điều không vui ở lại với hôm qua, và mang theo niềm tin cùng hy vọng vào hôm nay. Gửi đến ngày mai tất cả sự nỗ lực của bạn, bởi mọi việc đều có đáp án riêng. Nếu đã cố gắng hết mình, hãy để mọi thứ thuận theo nhân duyên. Hành trình của đời người. Cuộc đời giống như một chuyến xe, mà đích đến cuối cùng là phần mộ của mỗi người. Không ai có thể đi cùng bạn trọn vẹn hành trình ấy, kể cả gia đình, người thân hay bạn bè. Nhưng nếu may mắn, có người đồng hành cùng bạn một đoạn, khi đến lúc họ phải rời đi, hãy cảm kích và vẫy tay từ biệt. Trạm tiếp theo, sẽ lại có người khác bước lên và đi cùng bạn. Đừng quá tiếc nuối, bởi mỗi người đến trong đời bạn đều mang theo một ý nghĩa riêng. Đắng chát và ngọt ngào trong cuộc sống. Đời người như một ly cà phê, đắng hay ngọt là do bạn thêm đường hay muối. Niềm đau không nằm ở chỗ làm sao quên đi, mà ở việc bạn có đủ dũng khí bước qua để đón nhận điều mới hay không. Giống như một ly trà, ban đầu có thể đắng chát, nhưng sau đó lại ngọt ngào. Sự mệt mỏi thường xuất phát từ việc do dự giữa kiên trì và buông bỏ. Hiểu ra vấn đề, nhưng trong lòng lại không muốn chấp nhận sự thật. Chính điều đó khiến chúng ta đau khổ. Duyên nghiệp và lựa chọn. Ai bước vào cuộc đời bạn là do duyên nghiệp, nhưng việc họ ở lại hay rời đi lại là quyết định của bạn. Không giải thích là cách để giữ sự nhẹ nhàng. Không cố chấp là cách để khai thông. Và không hoàn mỹ mới chính là cuộc đời. Hãy ngừng đổ lỗi, ngừng so bì, bởi mỗi người đều có cuộc hành trình riêng. Mặt trời chiếu sáng thì bạn sưởi ấm, mưa gió nổi lên thì tìm chỗ trú. Thực hiện ước mơ của mình, đi con đường mà mình đã chọn, đó mới là cách sống an bình. Chân giá trị của cuộc sống. Hạnh phúc là để cảm nhận, không phải để phô diễn. Cuộc sống là để trải nghiệm, không phải để tính toán. Tình cảm là để kết nối, không phải để thử thách. Cha mẹ là để hiếu thuận, không phải để đòi hỏi. Bạn bè là để sẻ chia, không phải để so đo. Người thân là để chăm sóc, không phải để tổn thương. Tiền bạc là để chi tiêu, không phải để đo lường giá trị con người. Công danh là để cống hiến, không phải để khoe khoang. Vật chất là để sử dụng, không phải để phô trương. Tin tưởng là để tạo sự chắc chắn, không phải để tạo áp lực. Hãy học cách tha thứ và tin tưởng, bởi đó không chỉ là cách bạn đối xử với người khác, mà còn là cách bạn giải thoát chính mình khỏi những gánh nặng trong tâm hồn. Đời người ngắn ngủi, hãy sống sao để mỗi ngày đều là một ngày đáng nhớ. Trân trọng những điều giản dị, sống chân thành, và tận hưởng trọn vẹn những giá trị đích thực mà cuộc sống mang lại. Tha thứ nhưng không mù quáng. Khi một người cố tình làm tổn thương bạn, hãy tha thứ cho họ, nhưng đừng bao giờ đặt niềm tin vào họ thêm một lần nữa. Tha thứ không chỉ là hành động vì người khác, mà còn là cách bạn buông bỏ những nỗi đau trong lòng mình. Nhưng nếu lại tiếp tục tin tưởng mù quáng, bạn đang trao cho họ thêm cơ hội để làm tổn thương bạn lần nữa. Chúng ta nên tin rằng ai cũng có khả năng sửa đổi sai lầm, nhưng hãy để thời gian và cuộc đời kiểm chứng điều đó, chứ không phải là sự hy sinh vô điều kiện từ bạn. Tìm niềm vui trong cuộc sống. Dù cuộc sống có đưa đến 1000 lý do để bạn lo buồn, hãy cố gắng tìm lấy một lý do để khiến mình mỉm cười. Dù thế giới ngoài kia có lạnh lẽo hay đau thương đến đâu, điều bạn cần làm vẫn là giữ cho trái tim mình nhẹ nhõm, an yên. Bỏ qua những điều bất như ý, sống trọn vẹn với giây phút hiện tại. Nếu biết tự chăm sóc bản thân và không ỷ lại vào người khác, cứ kiên trì tiến bước, chắc chắn bạn sẽ nhìn thấy ánh sáng và sự ấm áp trên con đường phía trước. Tình cảm và sự lựa chọn. Tình cảm không thể mãi mãi mặn nồng, nhưng trong đời chắc chắn sẽ có một người khiến bạn cười rạng rỡ nhất, khóc thảm thiết nhất và nhớ nhung dai dẳng nhất. Những mối quan hệ đậm sâu thường để lại những dấu ấn không thể phai mờ, nhưng cũng cần biết khi nào nên buông bỏ. Yêu sai một người giống như mang một đôi giày không vừa, mang vào thì đau chân, bỏ đi lại không đành. Nhưng nếu vì chút không đành mà làm tổn thương suốt quãng đường sau, thì thật không đáng. Một người không khống chế được cảm xúc của bản thân,
dù có trao cho họ cả thế giới, thì sớm muộn gì họ cũng làm mọi thứ tan biến. Tình cảm giống như nắm cát trong tay, càng bóp chặt, cát càng rơi nhanh. Đừng níu giữ những điều đã không còn phù hợp, hãy để bản thân được tự do. Nhìn về phía trước. Quá khứ thường làm ta hoài niệm không phải vì nó quá đẹp, mà vì nó không thể quay lại. Nhưng ngay cả khi có cơ hội quay lại, liệu điều gì có thể thay đổi? Vì thế, hãy nhìn về phía trước. Nếu không tìm được lý do để tiếp tục kiên trì, hãy nhớ lại động cơ khiến bạn bắt đầu. Động lực ban đầu chính là ánh sáng dẫn lối để bạn vượt qua khó khăn. Trên đời này, không có ai là không thể rời xa, cũng không có vết thương nào là không thể lành. Chỉ là bạn có đủ can đảm để buông bỏ và bước tiếp hay không. Người đồng hành với bạn không có nghĩa họ sẽ luôn xuất hiện khi bạn cần. Người quan tâm bạn cũng không phải vì họ không có những mối bận tâm riêng. Tình cảm dù sâu đậm đến đâu cũng không thể chấp nhận sự lạnh nhạt kéo dài. Và lòng nhiệt tình của ai đó cũng không thể mãi chịu đựng sự hờ hững. Trân trọng những điều quý giá. Đừng đợi đến khi người thân quay lưng bạn mới giật mình nhận ra giá trị của họ. Đừng chờ đến khi trái tim mình tổn thương sâu sắc mới gấp rút hàn gắn. Thế gian rộng lớn, việc gặp gỡ và có duyên với một người đã là điều kỳ diệu. Trái tim nhỏ bé của họ đã dung chứa bạn, càng là điều đáng trân trọng. Hãy biết cách giữ gìn những mối quan hệ quan trọng trong đời, bởi một khi mất đi, sẽ chẳng có gì bù đắp được. Yêu thương và trân trọng người xung quanh, sống chân thành với chính mình, bạn sẽ nhận ra cuộc đời thật sự rất đáng giá. Tình cảm, một hành trình cần sự vun đắp. Tình cảm không phải một sớm một chiều mà hình thành, cũng chẳng thể chỉ một giây một phút mà tiêu tan. Lòng người dần trở nên xa lạ, cảm tình cũng từ từ phôi phai. Nếu trong mắt một người, bạn không còn là hình bóng mà họ vương vấn, thì nếu giữ để làm gì? Khi lòng họ không còn dành chỗ cho bạn, việc cố gắng nghĩ đến họ chỉ làm đau chính mình. Con người có tự tôn, đừng để mình bị chà đạp. Tâm hồn có cảm nhận, hãy học cách lắng nghe. Tình cảm không thể duy trì nếu chỉ có một người cố gắng. Nếu thiếu đi sự đồng hành, nó sẽ trở thành gánh nặng, khiến bạn cảm thấy cô đơn giữa cơn mưa gió của cuộc đời. Hiện tại đã như vậy, thì tương lai cũng khó khác đi. Hãy biết giúp lấy mình, buông bỏ những điều không đáng, rồi bước về phía trước. Khi làm được điều đó, bạn sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhàng, khoan khoái trong tâm hồn và nhìn thấy một ngày mai tươi sáng hơn. Học cách buông bỏ và sống đủ đầy. Khi đối mặt với lợi ích, hãy nhớ rằng không cần tranh giành tất cả về mình. Lợi lộc cả đời cũng không thể tận, biết đủ là hạnh phúc. Dù bạn có lý, cũng đừng ép người khác phải nhận sai, vì tranh luận cả ngàn năm cũng không thể dứt. Có được chiến thắng trong lý lẽ, bạn có thể mất đi sự lương thiện và nhẹ nhàng trong tâm hồn. Dù tài năng vượt trội, cũng đừng chế nhạo hay hạ thấp người khác. So sánh giữa người với người chỉ làm tổn thương nhau. So sánh giữa vật với vật lại khiến bạn phải từ bỏ một điều gì đó. Làm người, nếu tỏ ra quá khôn ngoan, bạn sẽ khiến những người xung quanh nghi ngại. Quá cầu toàn, bạn dễ gây hiềm khích. Còn quá kiêu ngạo, bạn sẽ bị người khác xa lánh. Suy nghĩ quá nhiều sẽ chỉ làm phát sinh phiền muộn. Để ý quá chi ly sẽ tự tạo áp lực cho mình. Truy cầu quá nhiều chỉ khiến bản thân mỏi mệt. Chỉ khi nào lòng bạn thấy hạnh phúc, những ngày tháng trôi qua mới trở nên ý nghĩa. Khi thân tâm tự tại, bạn mới thấy cuộc đời thật sự đáng sống. Trân trọng người bên cạnh và hiện tại. Đừng lãng quên những người đang ở bên cạnh bạn, vì qua đời này rồi, chưa chắc sẽ còn gặp lại. Tranh thủ tận hưởng niềm vui hiện tại, bởi vừa chớp mắt, có thể mọi thứ đã không còn. Sống trên đời, hãy học cách ứng xử nhẹ nhàng. Một người dù có tâm địa tốt nhưng tính khí nóng nảy, lời lẽ thô bạo, vẫn khiến người khác e ngại và xa lánh. Vì thế, ngay cả khi bạn có đủ lý lẽ, hãy chọn cách nói nhẹ nhàng và ý tứ. Lòng bao dung và sự tha thứ. Nhân từ là sự sáng suốt của trái tim. Một lần tha thứ là một lần tạo phúc. Lòng càng rộng, phúc càng lớn. Đừng để những tranh chấp, giận hờn làm mất đi sự bình yên trong tâm hồn bạn. Dù bạn đúng, cũng không cần ép buộc mọi người phải thừa nhận điều đó. Hãy thẳng thắn nhưng hòa nhã, vững vàng nhưng khoan dung. Cuộc đời là một hành trình ngắn ngủi, đầy những bất ngờ. Chỉ khi bạn biết yêu thương và trân trọng những người xung quanh, những điều hiện tại, bạn mới thật sự cảm nhận được giá trị của cuộc sống. Sống đủ đầy, sống nhẹ nhàng và sống trọn vẹn, đó mới là cách để có một đời an vui. Tự xét mình trước khi phê bình người khác. Trước khi phê bình hay trách móc người khác,
Hãy dừng lại và tự hỏi, mình đã thực sự hoàn thiện chưa? Mình có mắc lỗi nào tương tự không? Việc nhìn lại bản thân không chỉ giúp bạn hiểu rõ chính mình hơn mà còn khiến lời nói của bạn có trọng lượng và sự thấu cảm. Phê bình không phải để hạ thấp người khác, mà là để giúp họ cải thiện. Vì vậy, hãy chọn lời lẽ nhẹ nhàng, có tính xây dựng thay vì chỉ trích gay gắt. Lời nói không cần nhiều, chỉ cần đúng lúc, đúng chỗ. Nói nhiều đôi khi chỉ làm tăng thêm mâu thuẫn, còn nói ít nhưng đúng thời điểm sẽ khiến người nghe tâm phục khẩu phục. Hãy nhớ rằng, những lời nói khắc nghiệt có thể gây tổn thương sâu sắc, nhưng sự nhẹ nhàng và tôn trọng sẽ khiến người khác dễ tiếp nhận hơn. Đừng quên, mọi người đều có sai lầm, nhưng không phải ai cũng xứng đáng nhận sự tha thứ mãi mãi. Nhưng nhìn lần thứ nhất là biểu hiện của sự độ lượng, lần thứ hai là bao dung, nhưng nếu đến lần thứ ba, đó có thể là nhu nhược và tự hạ thấp bản thân. Tôn trọng và giữ kiên nhẫn trong giao tiếp. Trong giao tiếp, kể cả với người thân thiết nhất, tôn trọng và kiên nhẫn vẫn là nguyên tắc quan trọng. Đừng bao giờ nghĩ rằng sự gần gũi cho phép bạn buông lời tùy tiện hay đối xử thiếu ý tứ. Những mối quan hệ thân thiết không phải lý do để lơ là sự tôn trọng. Hãy luôn cư xử với người khác theo cách bạn muốn họ đối xử với mình. Sự nhẫn nhịn, lắng nghe và tôn trọng không chỉ duy trì mối quan hệ tốt đẹp mà còn thể hiện phẩm chất cao quý của bạn. Muốn hóa giải những muộn phiền trong lòng, cần có trí tuệ để nhìn nhận mọi chuyện một cách nhẹ nhàng và tích cực. Khi bạn có thể yêu thương, chia sẻ và cảm thông, đó chính là hạnh phúc. Người quân tử luôn rộng lượng, biết bao dung cho lỗi lầm của người khác, trong khi kẻ tiểu nhân thường tính toán và giữ lòng thù hận. Nhớ điều này, bạn sẽ biết cách hành xử phù hợp hơn trong mọi tình huống. Thời gian, tài sản quý giá nhất. Thời gian là món quà công bằng nhất mà cuộc đời bạn tặng cho mỗi người. Nhưng cách chúng ta sử dụng nó sẽ quyết định giá trị của cuộc sống. Nếu bạn không dành thời gian cho gia đình, sớm muộn gì bạn cũng sẽ phải dành thời gian đối diện với sự cô độc. Nếu không biết nghỉ ngơi đúng lúc, bạn sẽ phải dành thời gian cho bệnh tật. Nếu không vận động chăm sóc sức khỏe, thời gian sau sẽ bị tiêu tốn vào những nỗ lực phục hồi cơ thể. Cuộc đời giống như một ván cờ, và đối thủ lớn nhất của bạn chính là thời gian. Đôi khi, một quyết định hay một lời nói trong khoảnh khắc có thể ảnh hưởng đến cả phần đời còn lại. Có những sai lầm mà cả đời cũng không thể sửa chữa, như hơi thở cuối cùng của một người hấp hối, dù có bao nhiêu của cải cũng không thể mua lại được. Vì thế, khi còn khỏe mạnh và có thời gian, hãy làm những điều ý nghĩa. Đừng để đến khi mất đi rồi mới cảm thấy hối tiếc. Tinh thần độc lập và kiên cường. Đừng chờ đợi người khác giúp đỡ bạn về mặt kinh tế, bởi tiền bạc đối với ai cũng luôn là không đủ. Học cách tự lập, tự lo cho bản thân chính là con đường duy nhất để bạn mạnh mẽ và hạnh phúc. Nếu ai đó giúp bạn, đó là ân nghĩa. Nhưng nếu họ không giúp, đừng oán trách, vì không ai nợ bạn điều gì. Hãy rèn luyện cho mình một tinh thần độc lập, một ý chí kiên cường. Cuối cùng, chỉ có bạn mới thực sự liên quan trực tiếp đến sự sống và hạnh phúc của chính mình. Đừng nhìn vào sự giàu nghèo để chọn bạn. Có những người, dù chỉ có một chiếc bánh, vẫn sẵn sàng bẻ đôi chia sẻ với bạn. Những người đó mới thực sự là những người bạn đáng trân trọng. Buông xả và sống đủ đầy. Chúng ta chỉ là những lữ khách trong cõi đời này. Sinh ra không mang theo gì, chết đi cũng chẳng mang theo được gì. Vì vậy, đừng để những thứ vật chất, danh vọng ràng buộc tâm hồn bạn. Tiền tài là để chi tiêu, đủ dùng là phước đức, nhiều quá đôi khi lại trở thành gánh nặng. Nhà cửa là nơi trú ngụ, không cần quá lớn, chỉ cần mang lại cảm giác ấm áp và hạnh phúc. Xe cộ là phương tiện đi lại, không phải công cụ để khoe khoang. Miễn sao mỗi chuyến đi đều bình an, mỗi lần về đều vui vẻ là đủ. Danh thế, công danh là thành quả của sự nỗ lực, nhưng nếu quá cao, bạn sẽ dễ bị áp lực và khó lòng yên ổn. Ăn uống là để nuôi dưỡng cơ thể, không cần quá cầu kỳ hay hoang phí. Sự vừa đủ trong mọi khía cạnh của cuộc sống chính là chìa khóa để có được sự bình yên và hạnh phúc. Hạnh phúc từ những điều giản đơn. Cuộc sống không phải để truy cầu sự hoàn hảo, mà là để trải nghiệm, học hỏi và yêu thương. Hãy ngừng so sánh mình với người khác, bởi mỗi người có một hành trình riêng. Thế giới không xoay quanh bạn, và bạn cũng không cần phải cố gắng xoay quanh thế giới. Hãy sống nhẹ nhàng, buông bỏ những điều không đáng, và trân trọng những điều bạn đang có. Hạnh phúc không nằm ở sự phô bày hay tích lũy, mà ở sự cảm nhận và tận hưởng. Trân trọng những mối quan hệ chân thành, giữ gìn những điều bình dị, và sống hết mình cho hiện tại. Chỉ cần như vậy,
bạn sẽ nhận ra rằng cuộc đời này, dù ngắn ngủi, vẫn vô cùng ý nghĩa và đáng sống. Sống một đời, rốt cuộc nhận ra điều gì? Con người, sau cả hành trình dài của đời sống, thường nhận ra rằng điều quan trọng không nằm ở sự giàu có hay danh vọng, mà là ở những khoảnh khắc nhỏ bé đầy ý nghĩa. Cuộc sống không cần quá sung túc, cũng chẳng cần vô trương. Chỉ cần mỗi ngày trôi qua, bạn có thể mỉm cười vì điều gì đó, dù nhỏ nhoi, cũng đã là hạnh phúc. Hạnh phúc không đến từ sự so bì với người khác, mà từ cách bạn dùng trái tim mình cảm nhận và trân trọng từng niềm vui. Hạnh phúc từ những điều bình dị. Hạnh phúc không nằm ở việc bạn sống trong một căn nhà rộng hay hẹp, mà ở tiếng cười vang lên bên trong ngôi nhà ấy. Hạnh phúc cũng chẳng phụ thuộc vào việc bạn nhận được bao nhiêu lời ngọt ngào hay chúc tụng, mà ở chỗ khi bạn đau lòng hay yếu đuối, có ai đó sẵn sàng đến bên, chia sẻ và an ủi bạn. Điều quý giá nhất trong đời không phải những khối tài sản bạn sở hữu, mà là những người đồng hành bên bạn, những người khiến bạn cảm thấy được yêu thương và trân trọng. Hãy trở thành người xứng đáng với tình yêu thương. Chúng ta không thể ép buộc người khác yêu thương mình. Tình yêu không phải là thứ có thể cầu xin hay đòi hỏi. Điều duy nhất bạn có thể làm là sống sao để trở thành người xứng đáng được yêu thương. Khi bạn biết yêu thương chính mình, khi bạn sống chân thành, tử tế, thì tình yêu và sự quý trọng từ người khác sẽ tự nhiên tìm đến bạn. Trải nghiệm và bài học trưởng thành. Lúc nhỏ, chúng ta thường nghĩ rằng chảy máu là điều kinh khủng nhất, nên dù đau hay không cũng bật khóc trước tiên. Nhưng khi lớn lên, chúng ta hiểu rằng có những nỗi đau còn sâu sắc hơn nhiều. Nỗi đau khiến nước mắt rơi không ngừng, thậm chí chẳng cần một vết thương nào trên cơ thể. Rốt cuộc, trên đời này, ngoài sinh tử ra, mọi thứ đều chỉ là chuyện nhỏ. Bắt đầu từ hôm nay, dù có gặp phải phiền phức gì, hãy học cách buông bỏ, đừng tự dằn vặt mình. Dẫu cho cuộc sống có ném đến bạn những điều tồi tệ, đừng bi thường quá lâu, vì bạn vẫn còn ngày mai để làm lại, để hy vọng và để mỉm cười. Cố gắng và may mắn. Cuộc sống thường có cách vận hành riêng của nó, càng cố gắng, bạn sẽ càng nhận được nhiều may mắn. Những thử thách bạn vượt qua hôm nay sẽ trở thành động lực để bạn tiến xa hơn trong tương lai. Mỗi ngày mới là một cơ hội để bạn thay đổi và trưởng thành. Nhớ rằng, nửa cuộc sống là những hồi ức đã qua, nhưng nửa còn lại là những gì bạn sắp tiếp tục tạo nên. Cuộc sống, sự cân bằng của hai nửa. Phụ nữ, một nửa là thiên thần, nửa còn lại là ác quỷ. Đàn ông, một nửa là quân tử, nửa còn lại là bản năng hoang dã. Bạn bè, một nửa là sự phù hợp, nửa còn lại cần sự tôn trọng. Hôn nhân, một nửa là vun đắp, nửa còn lại là chấp nhận. Gia đình, một nửa là sự cho đi, nửa còn lại là nhận lại. Tình cảm, một nửa là sự qua lại, nửa còn lại cần được giữ gìn. Vợ chồng, một nửa cần bao dung, nửa còn lại cần chăm sóc. Con cái, một nửa là thiên phú, nửa còn lại do công sức nuôi dạy. Cha mẹ, một nửa cần hiếu thuận, nửa còn lại cần gần gũi. Công việc, một nửa là vận may, nửa còn lại là sự cố gắng. Tiền bạc, một nửa mang lại niềm vui, nửa còn lại mang theo lo toan. Cuộc sống, một nửa là hồi ức, nửa còn lại là sự tiếp tục. Hạnh phúc, một nửa là cảm giác, nửa còn lại là biết đủ. Ước mơ, một nửa là sự can đảm, nửa còn lại là ảo tưởng. Cuộc đời, một nửa cần tỉnh táo, nửa còn lại cần một chút ngớ ngẩn. Buông bỏ và sống trọn vẹn. Hãy nhớ rằng, mọi thứ trong đời đều có hai mặt, và sự cân bằng mới là chìa khóa để bạn tìm thấy hạnh phúc thực sự. Đừng quá cố chấp vào những điều đã mất hoặc những thứ bạn không thể thay đổi. Thế giới này không xoay quanh bạn, và bạn cũng không cần phải cố gắng ôm lấy tất cả. Chúng ta chỉ là những lữ khách trong cõi đời này, sinh ra không mang gì đến, chết đi cũng chẳng mang gì theo. Hãy buông bỏ những áp lực không cần thiết. Tiền tài đủ để chi tiêu là phước, quá nhiều lại hóa gánh nặng. Nhà cửa chỉ cần ấm áp, không cần phô trương. Xe cộ chỉ là phương tiện, không phải công cụ để khoe khoang. Ăn uống là để nuôi dưỡng cơ thể, không cần quá hoang phí hay thừa thãi. Biết đủ là đủ, đó mới là con đường dẫn đến sự an nhiên và hạnh phúc thật sự. Hạnh phúc, nghệ thuật cảm nhận. Hạnh phúc không đến từ những gì bạn sở hữu, mà từ cách bạn cảm nhận. Nó không phải là những gì bạn khoe ra, mà là những gì bạn giữ trong tim.
sống chậm lại, yêu thương nhiều hơn, trân trọng những điều giản dị và chân thành xung quanh bạn. Chỉ cần như vậy, mỗi ngày trôi qua đều sẽ là một ngày đáng sống, và mỗi khoảnh khắc đều sẽ trở thành kỷ niệm ý nghĩa trong cuộc đời bạn. Gửi những người hay suy nghĩ. Trách nhiệm định hướng cuộc đời. Trách nhiệm không chỉ là điều bạn gánh vác, mà còn là ánh sáng soi đường dẫn lối. Trách nhiệm định hình phương hướng, kinh nghiệm tạo nên bản chất, và tính cách chính là số phận của bạn. Cuộc đời bạn sẽ phản ánh cách bạn sống mỗi ngày. Con người bạn thế nào, nhân duyên sẽ dẫn dắt bạn gặp những người tương ứng. Đứng trước vấn đề, người thành công luôn nghĩ, tuy khó nhưng có thể làm được. Ngược lại, người thất bại thường nói, có thể làm được, nhưng quá khó. Suy nghĩ định hình hành động tạo nên kết quả. Đôi khi, sự khác biệt chỉ là một suy nghĩ nhỏ, nhưng kết quả lại hoàn toàn trái ngược. Bởi thế, hãy luôn tin tưởng vào khả năng của mình, dẫu con đường trước mặt có khó khăn đến đâu. Giữ lấy sự tự tôn của bản thân. Khi gặp chuyện không vui, đừng nổi giận vô cớ hay mong chờ sự đồng tình từ người khác, bởi cuộc đời vốn lạnh lùng và thờ ơ. Sự yếu đuối chỉ khiến bạn bị xem thường. Dù trong mắt thiên hạ bạn chẳng là gì, hãy nhớ giữ lấy sự tự tôn của chính mình. Chỉ có bạn mới biết giá trị thật sự của bản thân. Trân trọng những điều hiện tại. Trong đời, có nhiều thứ chỉ đến một lần và không bao giờ trở lại. Hãy trân trọng những người ở lại và bình thản tiễn chân những ai muốn rời đi. Đừng vì một cá nhân mà đánh mất những điều tốt đẹp đang chờ bạn phía trước. Đừng cố giữ lấy những gì đã thuộc về quá khứ, bởi tương lai vẫn luôn rộng mở với vô vàn cơ hội mới mang tên ngày mai. Đừng đặt tất cả tình cảm vào một người. Cuộc sống không chỉ xoay quanh một người duy nhất. Bên cạnh bạn vẫn còn gia đình, bạn bè và rất nhiều điều đáng quan tâm khác. Đừng để cảm xúc của mình phụ thuộc hoàn toàn vào một cá nhân, bởi như thế bạn đang đánh mất sự cân bằng trong cuộc sống. Hãy mở lòng đón nhận những điều mới mẻ và luôn nhớ rằng ngày mai là một khởi đầu mới. Những người đáng trân trọng trong đời. Hãy trân quý những người thường chủ động chi tiền, không phải vì họ giàu có, mà vì họ coi trọng tình nghĩa hơn tiền bạc. Hay nhường quyền lợi, không phải vì họ ngốc nghếch, mà bởi họ hiểu được giá trị của sự sẻ chia. Làm nhiều hơn người khác, không phải vì họ khờ khạo, mà vì họ có tinh thần trách nhiệm cao. Xin lỗi trước, không phải vì họ sai, mà bởi họ trân trọng mối quan hệ hơn cái tôi. Muốn giúp đỡ bạn, không phải vì họ mắc nợ bạn, mà vì họ coi bạn là người quan trọng trong đời. Những người như thế, nếu bạn may mắn gặp được, hãy biết cách giữ gìn và trân trọng. Họ là nhân duyên quý giá trong cuộc đời bạn. Nhân quả và cách nhìn nhận cuộc sống. Than phiền người khác chỉ làm bạn tự dày vò chính mình. Ganh tị người khác là hành động xem thường bản thân. Hâm mộ người khác đôi khi lại là cách bạn lãng phí cuộc đời mình. Oán hận người khác chỉ khiến bạn thêm bực bội. Dối gạt người khác là tự lừa phỉnh chính mình. Thất tín với người khác là tự hủy hoại lòng tin của mình. Vướng bận người khác là tự tạo phiền muộn cho bản thân. Hãm hại người khác là tự gây trở ngại cho chính mình. Hãy thay đổi cách đối xử. Từ bi với người khác chính là mang lại niềm vui cho bản thân. Tôn trọng người khác sẽ giúp bạn nhận được sự yêu quý. Khoan dung với người khác sẽ mở lòng bạn thêm rộng lớn. Giúp đỡ người khác chính là cách làm cho tâm hồn mình thiện lương hơn. Sống một đời đáng giá. Cuộc đời không cần phải quá hoàn hảo, nhưng cần sự cân bằng và ý nghĩa. Hãy sống sao cho mỗi ngày trôi qua đều đáng trân trọng. Biết buông bỏ những điều không thuộc về mình, trân trọng những gì đang có, và không ngừng học hỏi để trưởng thành. Chỉ cần bạn giữ được lòng tự tôn, sự yêu thương và một trái tim thiện lành, cuộc đời bạn sẽ luôn ý nghĩa và hạnh phúc. Những việc không nên làm trong đời. Cha mẹ có công sinh thành và dưỡng dục, đừng bất hiếu. Đó là đạo làm con và cũng là nền tảng đạo đức của một con người. Vợ chồng là duyên phận quý giá, đừng vì những khó khăn mà chán ghét, lạnh nhạt với nhau. Con cái là máu mủ ruột thịt, đừng xa cách hay bỏ mặc. Bà con họ hàng là mối quan hệ gần gũi, đừng phân biệt hay xem nhẹ. Tình cảm cần được vun bồi bằng sự chân thành, đừng gượng ép hay tính toán. Bạn bè là thân hữu, đừng đoạn tuyệt vì những hiểu lầm nhỏ nhặt. Trong cuộc sống, mỹ nữ thì vô số, nhưng đừng đắm mê mà đánh mất lý trí. Rượu ngon cần biết thưởng thức, đừng tham lam mà rơi vào nghiện ngập. Cờ bạc là hiểm họa, đừng đắm chìm vào vòng xoáy của nó. Mê tín là sự lừa dối,
Đừng để bản thân bị cuốn theo những điều không thực. Tiền bạc để dành là của người, đừng thu gom một cách tham lam. Dục vọng là vô biên, đừng để chúng chi phối tâm trí và cuộc sống. Nổi giận là kẻ thù của trí tuệ, đừng để sự tức giận làm tổn hại chính mình. Sân si chỉ khiến lòng bạn nặng trĩu, đừng để nó xâm chiếm tâm hồn. Cuộc sống là niềm vui, đừng để sâu muộn làm phai nhạt những khoảnh khắc đáng giá. Hiểu lầm là điều khó tránh, đừng vì thế mà nản chí hay từ bỏ. Những điều cần trân trọng. Cơ hội trong đời là hiếm gặp, đừng để vụt mất khi nó đến. Học hành là vô biên, đừng tự giới hạn khả năng học hỏi của mình. Giúp người là tích đức, đừng bỏ qua khi có cơ hội làm việc thiện. Lao động là vinh quang, đừng lười biếng mà bỏ lỡ những giá trị lớn lao. Vận động là cần thiết cho sức khỏe, đừng gián đoạn, vì cơ thể là tài sản quý giá nhất của bạn. Đời người ngắn ngủi, đừng lãng phí từng phút giây. Vận mệnh thường thay đổi, đừng hoang mang mà mất đi niềm tin vào tương lai. Sinh mạng là vô giá, đừng xem thường hay làm tổn hại nó. An toàn là nền tảng của hạnh phúc, đừng lãng quên điều này. Biết đủ là điều đáng quý, tiền bạc nhiều hay ít, chỉ cần đủ ăn là được. Người xấu hay đẹp, chỉ cần chân thành là đủ. Người già hay trẻ, chỉ cần mạnh khỏe là hạnh phúc. Nhà lớn hay nhỏ, chỉ cần hòa thuận là trọn vẹn. Vợ chồng dù nói nhiều hay ít, chỉ cần đảm đang và yêu thương nhau. Con cái dù thành công hay không, chỉ cần hiếu thảo là điều đáng quý. Dù bạn là tiến sĩ hay người bán rau, chỉ cần sống yên ổn và hạnh phúc. Sống một đời an yên, phiền não bao nhiêu, buông được bấy nhiêu là hạnh phúc. Cố chấp nhặt nhạnh, chỉ khiến lòng thêm nặng nề. Ai đúng ai sai, để trời biết là đủ. Phước và huệ là hai điều cần tu, biết tu là đã đi đúng đường. Nói tới nói lui, hiểu nhau là điều quan trọng nhất. Đời người là sự xoay vần của duyên phận. Nhiều việc trong đời, chỉ cần nhìn thấu là đủ. Cuộc đời dù dài hay ngắn, rốt cuộc chỉ gói gọn trong 5 ngày: hôm trước, hôm qua, hôm nay, ngày mai và ngày sau. Cảm ơn từng ngày trôi qua. Cảm ơn hôm trước vì đã hình thành nền tảng cho hiện tại. Dù quá khứ có đau khổ hay vui vẻ, nó cũng là một phần của bạn, và bạn vẫn còn may mắn được sống để trải nghiệm. Biết ơn hôm qua vì những niềm vui, những bài học từ thất bại và những thành công bạn đã đạt được. Sống hết mình với hôm nay, bởi đó là khoảnh khắc duy nhất bạn thực sự sở hữu. Đừng để ngày hôm nay trôi qua trong sự hối tiếc hay vô nghĩa. Hướng về ngày mai với niềm tin và hy vọng, bởi tương lai luôn ẩn chứa những cơ hội mới. Và ngày sau chính là mục tiêu, nơi bạn mong muốn đến, nơi ghi dấu sự trưởng thành và thành tựu của bạn. Tận hưởng cuộc sống. Hãy cảm kích cha mẹ vì đã mang bạn đến với thế giới này, nơi bạn được chiêm ngưỡng ánh bình minh rực rỡ và hoàng hôn yên bình. Hãy trân trọng mỗi hơi thở, mỗi giây phút còn được sống, để cảm nhận vẻ đẹp kỳ diệu của cuộc đời. Cuộc sống là tổng hòa của hạnh phúc và đau khổ, thành công và thất bại. Tất cả đều tạo nên bức tranh đầy màu sắc của đời người. Hãy sống sao để mỗi ngày trôi qua đều đáng nhớ. Đừng để tiếc nuối níu giữ bạn trong quá khứ hay lo sợ cản trở bạn tiến về tương lai. Chỉ cần sống trọn vẹn hôm nay, bạn đã làm cho cuộc đời mình thật sự ý nghĩa. Sai sót ở đâu, làm lại ở đó. Thất bại hôm qua không phải là dấu chấm hết mà là nền tảng để xây dựng thành công ngày mai. Mỗi sai lầm đều mang theo một bài học quý giá, và điều cần làm là học hỏi từ đó, không ngừng tiến bộ. Học hỏi không bao giờ là việc có thể bỏ qua, càng không phải điều mà chúng ta có quyền từ chối. Những gì bạn làm hôm nay chính là bước đệm để vững vàng tiến về phía tương lai. Nắm bắt hiện tại, hướng tới tương lai. Hôm qua đã thuộc về quá khứ, ngày mai thì chưa đến. Chỉ có hiện tại là khoảnh khắc thực sự thuộc về bạn. Vì thế, hãy nắm chắc hôm nay, trân trọng từng giây phút hiện tại. Chăm chỉ học tập, chuyên cần thực hành, từng bước tiến về phía trước với niềm tin và sự nỗ lực. Giống như việc cày cấy hôm nay để ngày sau thu hoạch, những hạt giống mà bạn gieo hôm nay sẽ là trái ngọt của tương lai. Tương lai luôn mang trong mình những hứa hẹn đầy mê hoặc, nhưng lý tưởng nhất là bạn bắt đầu ươm mầm ngay từ bây giờ. Khi bạn cố gắng hết mình trong hiện tại, bạn sẽ không cần lo lắng về tương lai. Đây là quy luật phát triển tự nhiên, giống như ngày và đêm không thể tách rời. Sống trọn vẹn từng khoảnh khắc. Đừng hối tiếc sự do dự của hôm qua hay thụ động chờ đợi ngày mai đến. Chỉ khi bạn sống trọn vẹn từng khoảnh khắc hiện tại, bạn mới thực sự hiểu ý nghĩa của cuộc đời. Mỗi ngày trong đời đều đáng để trân trọng.
Mỗi giây phút hiện tại là một phần quan trọng trong bức tranh tổng thể của cuộc sống. Và nếu bạn không tận dụng nó, bạn sẽ bỏ lỡ những điều đáng giá nhất. Bài học từ những điều bất như ý. Những điều bất như ý trong đời chính là bài học giúp bạn trưởng thành. Đôi khi, điều quan trọng không phải là loại bỏ vấn đề, mà là cách bạn đối diện và xử lý nó. Ngón tay dù bị bẩn cũng không thể cắt bỏ. Thay vào đó, ta cần tìm cách làm sạch. Nếu nón đội không vừa, bạn không cần chỉnh kích thước của đầu, mà chỉ cần tìm một chiếc nón phù hợp hơn. Khi một cánh cửa khép lại, tự nhiên sẽ có một cánh cửa khác mở ra. Vấn đề không phải là cánh cửa có xuất hiện hay không, mà là liệu bạn có sẵn sàng nhìn thấy nó hay không. Trong những lúc khổ đau, điều đầu tiên cần phá bỏ là sự cố chấp. Nỗi khổ chỉ được giải thoát khi bạn sẵn sàng buông bỏ, bởi đôi khi chính lòng chấp trước là nguồn gốc của đau khổ. Thanh nhàn từ sự giản đơn. Cuộc đời này, người ta mải mê theo đuổi nhà cao cửa rộng, xe sang vật quý, nhưng rốt cuộc, điều họ cần có thể đơn giản hơn rất nhiều. Một mái lều tranh, một băng ghế đá, hay chỉ là một khoảng không yên bình để ngồi xuống tận hưởng, cũng đủ để mang lại niềm vui. Sự thanh nhàn không nằm ở việc bạn sở hữu bao nhiêu thứ, mà ở chỗ bạn có thể tận hưởng sự an nhiên, nhẹ nhàng trong tâm hồn hay không. Hạnh phúc không đến từ những gì lớn lao hay xa xỉ, mà từ cách bạn sống trọn vẹn với chính mình, với những điều nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa xung quanh. Hãy buông bỏ những tham vọng không cần thiết, phá bỏ sự cố chấp và trân trọng sự thanh thản của hiện tại. Chỉ cần sống như vậy, cuộc đời bạn đã thực sự đáng giá. Để video thêm phần ý nghĩa, các bạn hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho bạn bè nhé. Điều đó sẽ là động lực rất lớn để mình tiếp tục mang đến những câu chuyện hay và ý nghĩa hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều.